Ngược dòng thu ta về với hồn Kem, nơi đầu nguồn với cảnh đẹp chiều xa. Ngọn núi cao như hình bóng người cha, nước trong mắt giữa lòng mẹ bao la sâu lắng. Quê lắm ta đó đậm tình sâu nghĩa nặng, ai đi xa mà chẳng nhớ quê nhà. Dòng thu xanh biết hiền hòa, cầu treo mơ ước nay đã bắt nghĩ qua. Lưu thông buôn bán gần xa, điên đường trưởng trạm quê ta rạng người. Cùng nhau ghi nhớ một lời, xây dựng nông thôn mới để cuộc đời đổi thay. Mọi người đoàn kết chung tay, quyết tâm phấn đấu quê nhà dựng xây. Nay mùa xuân về với quê ta, xin dâng lên đảng những khúc ca khải hoàn. Quê hương ơi, quê hương ơi, xin quyết một lòng tiếp bước theo đảng là vinh quang sáng ngời. Khắp quê hương nắng mới tươi bầu, đó đây công trình nhộn nhịp thi công. Nắng lên xóm thôn tươi hồng, mừng ngày mới sang trang. Xin mời bạn về trong mùa xuân mới, để thăm lại mảnh đất ân tình, chốn xưa một thời đã từng đấu tranh liệt oanh. Máu xương không để quyết giành ấm no tự do, ngày nay mảnh đất thân thương thắm tươi sắc màu muôn hương. Về đây mình cùng chung tay, ta đắp xây ngày mai. Nhìn về hạnh phúc tương lai, lòng ta nhớ mãi tháng ngày gian nan. Vượt qua nghèo khó cơ hàn, chung tay góp sức vững vàng đi lên. Bao năm đời sống bấp bênh, lòng dân ý đảng đã dựng nên cơ đồ. Xây đời độc lập tự do, xây đời độc lập tự do, xây đời hạnh phúc để cho muôn nhà, muôn nhà ấm no. Quê ta rực ánh sao vàng, cờ hoa phất phới rộn ràng sắc xuân. Chiều tà nắng đã dần buông, bao nhiêu xa cách nay gần bên nhau. Quê lâm nghĩa mẹ tình cha, tình quê gắn bó thiết tha không rời. Lời ru của mẹ à, của mẹ à ơi, con xin ghi nhớ khắc sâu trong